Bố ruột cựu siêu mẫu Đức Tiến qua đời, loạt sao Việt chia buồn. Mới đây trên trang Facebook cá nhân, MC Đức Tiến thay ảnh avatar một người chắp tay vái lại và đau lòng viết tạm biệt ba của con. Ngay sau khi thông tin ba của MC Đức Tiến qua đời, nhiều sao Việt như Trương Minh Cường, Hồng Phúc, Đan Trường, Thu Hoài, Trương Ngọc Ánh, Ngọc Huyền, Hồng Vân đã gửi lời chia buồn đến nam MC và gia đình. Từng là người mẫu diễn viên đình đám ở Việt Nam, nhưng Đức Tiến quyết định từ bỏ hào quang của showbiz Việt để qua Mỹ định cư cùng vợ, Hoa hậu Bình Phương. Sau nhiều năm chung sống, cả hai có một con gái thông minh và xinh xắn. Tài xế người Đức Tiến vẫn theo đuổi nghệ thuật, hoạt động tích cực ở lĩnh vực MC và được cộng đồng hải ngoại đón nhận nồng nhiệt.